Nó nhìn mặt rồi, nhìn mặt chó rất to nhưng mà nhát cực kỳ. Ôi dồi, bế em, sợ quá. To nhưng mà nhát cực kỳ. Ôi chào ơi, em à. Em cho mình đứng ra là cắt lông đúng không ạ? Bây giờ cho một bạn vào hỏi ở đây cắt một con chó bao nhiêu tiền thì các em trả lời là khoảng 200 đi, 200. Thế chị hỏi là thế con nó phải sinh sống thật chưa? Con cùng đây hẳn lắm ăn.